Thành phố New York, một thành phố không bao giờ ngủ. Cuộc sống ở đây náo nhiệt hơn ở bất kỳ đâu. Nơi có những tòa nhà cao chọc trời, những dòng người luôn đông đúc và vội vã. Đôi khi thậm chí là cả một sự hỗn loạn. Ấy thế mà nằm ngay chính giữa dòng sống tấp nập và hối hả ấy, Phanh lại tìm thấy cho mình được một nơi mà dường như chỉ cần bước vào thôi thì thời gian cũng như không gian mọi thứ sẽ chậm lại. Đó chính là công viên Central Park. Trong video ngày hôm nay thì Phanh sẽ dẫn mọi người đi một vòng những cái địa điểm mà Phanh yêu thích nhất ở trong công viên đầu tiên cũng như là nổi tiếng nhất của nước Mỹ nhé. Bây giờ thì Phanh đang ở trong Central Park. Hôm nay là một ngày nắng rất là đẹp. Xong rồi kiểu gió mát mát đấy. Hôm nay Central Park cũng không quá là đông nữa. Thế nên là cũng rất là dễ chịu. Thì chúng ta hãy cùng một vòng khám phá xem là Central Park có gì thú vị. Let's go. Đầu tiên chúng ta sẽ nói đến một chút về phương tiện di chuyển ở trong công viên. Vì Central Park là một công viên vô cùng rộng lớn với diện tích là 3,4 km². Thế nên là bạn có hai phương tiện chính, đấy chính là đi bộ, chạy bộ hoặc là đạp xe. Nếu mà bạn đạp xe thì sẽ có một con đường mòn riêng, hoặc là nếu mà đi bộ thì chúng ta cũng sẽ có một con đường mòn riêng. Và hôm nay thì Phanh lựa chọn là đi bộ để chúng ta có thể thăm thú được nhiều địa điểm hơn nhé. Có một cái fun fact nhỏ cho mọi người, công viên Central Park là một công viên nhân tạo và người ta phải mất đến tận 20 năm mới có thể xây dựng được công viên này. Nhờ vậy mà thành phố New York có một sự cân bằng đặc biệt. Những thảm cỏ xanh mướt trải dọc cả công viên là một điều vô cùng thu hút không chỉ du khách mà còn chính những người dân New York đến đây vào những cái dịp cuối tuần để vừa tắm nắng này hoặc là cắm trại hoặc là tham gia những cái hoạt động ngoài trời. Bây giờ chúng ta sẽ đến với những cái địa điểm mà Phanh nghĩ không nên bỏ lỡ một chút nào nếu bạn có cơ hội đến với Central Park. Và tin mình đi, đây sẽ là những cái địa điểm không chỉ cho bạn những khoảng thời gian tuyệt vời mà còn cho bạn những bức ảnh sống ảo khiến cho người khác phải ghen tị đấy. Bây giờ chúng ta đang ở sân thượng Bethesda hay còn gọi là Bethesda Terrace. Địa điểm này còn được ví von như là trái tim của công viên, nơi mà bạn có thể đứng từ sân thượng và nhìn xuống tất cả mọi người đang giao lưu ở xung quanh đài phun nước Bethesda. Bethesda Terrace được thiết kế với 2 tầng với không gian mở vô cùng đặc biệt. Đừng quên ngước lên trên trần nhà khi bạn đi ở trong Bethesda Terrace nhé. Đài nước Bethesda không chỉ là một nơi có kiến trúc vô cùng lãng mạn mà còn là một nơi mang một dấu ấn lịch sử rất là lớn với người Mỹ. Đấy chính là có tượng đài Angel of Water, kỷ niệm hệ thống dẫn nước đầu tiên đến thành phố New York vào năm 1942. Đối với mình mà nói thì đây chính là một nơi hẹn hò lãng mạn bậc nhất ở New York rồi đấy. Ở chỗ Phanh đang đứng ngay này thì là có một khu vườn và có bức tượng của Alice in Wonderland. Đây là một khu vực khá là nổi tiếng ở trong công viên, thì nhưng mà hiếm khi nào thấy nó quá là đông đúc. Đối diện với cả khu vườn cổ tích này thì ngay đối diện thôi, Phanh đi ra đây thì sẽ có view của cả một cái thành phố và có một cái hồ ở đây rất là xinh. Mình cảm thấy là còn cái gì mà tuyệt vời hơn khi mà mình có thể ở một nơi mà cổ tích như thế mà vẫn có một cái view thành phố như ở dưới kia. Đây chắc chắn là một thứ mà bạn chỉ có thể nhìn thấy ở New York mà thôi. Wow, wow, có rùa đang bơi lên này. Bây giờ
giờ thì đã khoảng tầm 6 giờ thì trời cũng bắt đầu hơi tối tối một chút rồi. Và mình cũng đã đi được khá khá ở trong Central Park rồi. Thì tiếp tới đây thì mình đang muốn đến một nơi rất là xinh xắn ở New York. Đấy là một cái lâu đài. Nên là chúng ta hãy cùng đi tiếp nhá. Nếu nói đến Central Park thì chúng ta không nên bỏ lỡ lâu đài Belvedere hay còn gọi là Belvedere Castle nhé. Trên đường mà chúng ta đi lên lâu đài thì chúng ta sẽ đi ngang qua khu vườn Shakespeare. Ở đây thì có rất là nhiều các loài hoa khác nhau, rất là đẹp. Các bạn nên tranh thủ chụp những bức ảnh sống ảo ở đây nhé. Phanh bây giờ đang ở trong Shakespeare Garden. Đây cũng là một cái khuôn viên mà Phanh rất là thích ở Central Park. Thì mọi người có thể thấy là xung quanh Phanh giống như là Phanh đang ở trong một khu rừng mà không phải một khu rừng bình thường đâu. Đây là kiểu một khu rừng cổ tích ấy. Đến cái ghế rồi hàng rào rồi cây cối hoặc là xung quanh cũng rất là đẹp. Và ngay trước mặt Phanh ở hướng bên này thì nữa chúng ta cũng sẽ đến đó. Thì đấy là một cái lâu đài. Thế nên là ví dụ như mà bạn muốn ngồi đọc sách hay là thư giãn ở đây thì là một nơi rất là hợp lý. Vừa nghe tiếng chim hót này, vừa có mùi thơm của hoa cực kỳ thơm luôn. Bây giờ thì mình đang ở trên phía lâu đài. Ngay sau lưng mình là lâu đài này. Thì ở đây, từ cái view ở đây thì mình có thể nhìn thấy hết tất cả khung cảnh ở dưới kia. Sát sát là thành phố này. Còn ngay phía dưới là một hồ nước rất là đẹp. Và có một người đang chơi ở bãi cỏ cái nữa. Cho mọi người xem nhé. Vậy là mình đã dẫn các bạn khám phá một vòng quanh Central Park rồi. Rất mong là các bạn sẽ thích thú với chuyến đi lần này. Nếu mà các bạn thích thì hãy nhớ like và subscribe. Đừng quên comment và cho Phanh là các bạn muốn xem gì nữa nhé. Bye.